Tập 9. Chương 17. Khi bông tuyết đầu mùa rơi. Chị không tránh ánh nắng sao? Catherine im lặng. Khoan đã, chị, đã xảy ra chuyện gì sao? Catherine không dừng lại trả lời câu hỏi từ cậu em trai ở hành lang. Nàng nhận ra sự khác thường của chính mình và cố tình bước nhanh hơn. Nàng không muốn để Carol nhìn thấy mình vào thời điểm yếu đuối và đau khổ nhất, như lúc này. Dù đã ép buộc bản thân đưa ra một quyết định một cách tàn nhẫn, chấm dứt một mối quan hệ không có tương lai, nhưng chính nàng cũng bị tổn thương. Thậm chí, nỗi đau của nàng còn sâu sắc hơn cả người yêu nàng, là người nàng cũng yêu thương. Từ nay, nàng chỉ có thể cầu nguyện Ueyo sẽ không chìm quá lâu trong nỗi đau của kết cục buồn bã này. Nàng hy vọng một người tốt như Ueyo sẽ gặp được ai đó sẵn sàng ở bên, dù tình yêu giữa họ không thể thành hiện thực. Nàng mong muốn Ueyo sẽ tìm được một tình yêu đích thực thuộc về mình. Công chúa điện hạ, Isabel, ta muốn nghỉ ngơi, cảm phiền đừng để ai quấy rầy ta. Catherine nói với khuôn mặt vô hồn, giọng điệu như đang cố tỏ ra vẻ bình thường dù trái tim đang đau đớn tột cùng. Nàng dùng bàn tay lau đi những giọt nước mắt lăn dài nơi khóe mi, cố giấu sự yếu đuối trong lòng, đóng cánh cửa phòng lại, để bản thân chìm đắm trong nỗi đau vụn vỡ. Cho đến khi có thể chấp nhận hậu quả từ quyết định của chính mình. Không phải em không yêu, mà là em không thể yêu. Xin lỗi, Khun Ueyo. Đây là cách nàng đáp lại tình yêu chân thành của Ueyo bằng một sự tiếc nuối. Cùng với sự tiếc nuối đó, nàng sẽ gánh chịu nỗi đau này suốt cuộc đời. Vì nàng đã quyết tâm, dù sau này có phải kết hôn với người vua cha chọn, thì người đó cũng chỉ có thể chiếm hữu thể xác nàng, còn trái tim nàng. Suốt cuộc đời này, chỉ có thể thuộc về một mình Ueyo. Hoàng tỷ vẫn chưa chịu rời khỏi phòng sao, Isabel? Vâng, thưa hoàng tử Carol, công chúa điện hạ đã ra lệnh không cho phép ai làm phiền. Từ sáng sớm đến giờ, người vẫn ở yên trong phòng. Trong tình huống này, ta thực rất lo lắng cho chị ấy. Hay để thần nữ xin phép công chúa điện hạ để hoàng tử vào gặp người. Thôi được rồi, ta nghĩ ngay cả ta, chị ấy cũng không muốn gặp lúc này đâu. Carol cân nhắc tình hình và không khỏi lo lắng cho chị gái. Sáng nay cậu gần như chắc chắn chị mình đang cố gắng che giấu cảm xúc. Đã rất lâu rồi, cậu gần như quên mất lần cuối cùng nhìn thấy vẻ ngoài mong manh đến thế của chị mình. Thậm chí ngay cả vào ngày mẫu hậu qua đời, chị vẫn mạnh mẽ, vẫn là chỗ dựa vững chắc cho một đứa em trai yếu đuối như cậu. Sáng nay, chị dường như vô cùng bối rối khi bất ngờ gặp cậu trên đường. Cảm giác như chị đang cố tình giấu đi nỗi đau mà không muốn ai nhìn thấy. Carol không hỏi thêm, thay vào đó tập trung vào nhiệm vụ chị giao cho cậu, chính là đảm bảo gia đình Khun Ueyo trở về Thái Lan an toàn. Có lẽ giờ họ vẫn đang trên đường đi. Ta có thể làm gì cho chị ấy đây? Không biết bây giờ Khun Lom sao rồi? Đã mấy ngày trôi qua mà Rose vẫn cảm thấy lo. Một người yêu thích vui vẻ như Khun Lom bỗng nhiên chìm đắm trong nỗi buồn, Lada cũng thực sự rất ngạc nhiên. Chị cũng lo lắm, nhưng chị tin vào quyết định của chị Dean. Khun Lom chắc chắn sẽ tự chăm sóc tốt cho bản thân thôi. Thực ra chị Dean không nên để chị Lom sống một mình mới phải chứ. Vừa mới thất tình, bây giờ lại ở một mình, Phai sợ chị ấy sẽ càng đắm chìm trong nỗi đau. Nếu chẳng may chị ấy nghĩ quẩn hoặc làm điều dại dột, thì ai sẽ ở đó ngăn cản đây? Gia đình đang trò chuyện cùng nhau, đã vài ngày trôi qua kể từ khi họ trở về từ Medellin. Ai cũng đều hiểu và tôn trọng quyết định của Ueyo. Dù chỉ mới đến đất nước xinh đẹp này 2 ngày, Ueyo đã quyết định trở về Thái Lan ngay sau đó. Nhưng hình ảnh Ueyo bật khóc nức nở trên đường ra sân bay đã khiến chị em cô hốt hoảng mà vội vàng an ủi cô, bởi chưa ai từng nhìn thấy Ueyo như vậy. Dù đã từng thất tình nhiều lần, nhưng với tư cách là một cố vấn xuất sắc, cô luôn biết cách vượt qua nỗi đau. Nhưng lần này, có lẽ nó thực sự quá sức chịu đựng của cô rồi. Không đâu, Phai, chị tin dù Long có đau lòng vì công chúa đến nhường nào, cũng sẽ không làm hại bản thân đâu. Chị Dean nói đúng đó. Dù Khun Lom từng yêu Khun Blue hơn chính bản thân mình, nhưng dù tình yêu ấy không thành, cô ấy cũng sẽ không lấy tính mạng mình ra để trả giá cho thất bại trong tình yêu đâu. Đó không phải là con người của Khun Lom, chúng ta đều biết rõ điều đó mà. Cũng không biết chị Lom bây giờ đang ở đâu, làm gì, bao lâu nữa mới chữa lành vết thương lòng. Nếu phải mất 1 năm hay thậm chí lâu hơn, Phai sẽ nhớ chị ấy chết mất. Thực sự Rose cảm thấy thương cho Khun Lom, cô ấy đã nỗ lực rất nhiều, cuối cùng lại chẳng nhận được gì. Tìm được tình yêu mà cô ấy hằng mong ước, nhưng hóa ra đó lại là một tình yêu cấm kỵ. Nếu là Rose, chắc cũng không thể chịu nổi. Đúng vậy, yêu một người không thể yêu, là đang nghĩ, đó thật sự là một điều vô cùng đau đớn. Chị Win, sao vậy, hôm nay các em sao đến sớm thế? Ueyo mở cửa, chào đón đám trẻ từ một ngôi làng nhỏ cách xa thủ đô. Cô quyết định rời xa thành phố náo nhiệt, sống ở một vùng quê hẻo lánh, cắt đứt mọi liên lạc với thế giới bên ngoài cho đến khi vết thương lòng được chữa lành. Những ngày qua, dù trải qua khoảnh khắc đau đớn nhất, từng nghĩ trái tim mình vỡ vụn đến mức không thể chịu đựng nổi, nhưng cuối cùng, cô vẫn sống. Điều đó chứng minh rằng cô vẫn đang tiếp tục tiến về phía trước. Mất đi một tình yêu không thể khiến ai chết, nhưng cảm giác giống như đang chết đi mà vẫn phải tiếp tục sống, nỗi đau ấy không hề thua kém nỗi đau của tâm hồn. Hôm nay chơi gì đây? Nữ sĩ quan cảnh sát tài ba nhìn những đứa trẻ kéo tay cô đầy háo hức. Chúng lúc nào cũng tràn đầy năng lượng và nhiệt huyết, ở lứa tuổi này, có lẽ chẳng có điều gì khiến chúng đau lòng.
Cuộc sống của chúng chỉ xoay quanh việc ăn uống, chơi đùa cho đến khi kiệt sức, rồi ngủ say giấc mỗi tối. Còn cô, dù bận rộn tìm việc gì đó để làm nhằm tránh suy nghĩ lung tung, nhưng đến đêm, cô vẫn chẳng thể ngủ ngon. Nỗi đau cứ thế bao trùm lấy cô, như thể nước mắt chưa bao giờ biết khô cạn. Hôm nay chúng ta chơi gì nào? Đóng vai nhân vật đi chị. Làm ba mẹ và con cái sao? Không, trò đó chơi chán rồi. Hôm nay em muốn làm công chúa. Nếu cha cha là công chúa, vậy chị nên đóng vai gì đây? Mình biết rồi, hay là chúng ta làm vệ sĩ cho chị Win đi. Chị Win nói chị ấy là cảnh sát, vậy chắc chắn chị ấy là người lợi hại nhất thế giới này đó. Xa xa, nhưng chúng ta vẫn chưa có nhân vật hoàng tử mà. Sao không để chị Win đóng vai hoàng tử đi? Sao chị Win có thể làm hoàng tử được chứ? Chị ấy là con gái mà. Công chúa phải ở bên hoàng tử. Đúng vậy, ngay cả những đứa trẻ ngây thơ cũng hiểu được chân lý này, một nàng công chúa cao quý và thanh tao nên sánh đôi cùng một chàng hoàng tử có địa vị tương xứng. Cô đã ngây thơ đến mức nào mà lại không chịu chấp nhận hiện thực kia chứ? Giống như Blue từng nói, công chúa không phải lúc nào cũng phải ở bên hoàng tử. Nhưng đáng tiếc thay, một kẻ ngu ngốc như cô lại tin vào điều đó, tin rằng người ấy sẽ vượt qua mọi rào cản để tìm đến cô. Cho đến khi cô kịp nhận ra, cô đã bị đẩy trở về thế giới của chính mình, xung quanh là một bức tường cao vời vợi đến mức không thể nhìn thấy điểm cuối. Trước đây, trên bức tường đó từng có một cánh cửa mà Blue đã mở ra cho cô, nhưng đáng tiếc giờ đây. Cánh cửa ấy e rằng sẽ không bao giờ mở ra nữa. Chị, sức khỏe của chị đã khá hơn chưa? Những ngày qua chị đã nghỉ ngơi đầy đủ, cũng cảm thấy khá hơn nhiều rồi, Carol đừng lo lắng. Em nghe Isabel nói ngay khi cảm thấy đỡ hơn, chị lại ép bản thân làm việc quá sức. Nếu cứ tiếp tục như thế này, chị sẽ lại đổ bệnh mất. Chị không sao. Chị có biết khi chị nói, không sao, thì vẻ mặt chị trông như thế nào không? Catherine quay sang nhìn thẳng vào mắt em trai, lắng nghe giọng nói đầy quan tâm của cậu. Đêm nay khi Carol bước vào sảnh lớn, cậu nhìn thấy chị mình đang ngồi lặng lẽ ngắm bầu trời đêm đầy sao. Nàng vừa mới hồi phục sau cơn bệnh, đã nghỉ ngơi suốt mấy ngày qua. Nhưng công việc thì vẫn chất đống đang chờ nàng giải quyết. Với lễ đăng quang đang đến gần, nàng buộc phải nhanh chóng hoàn tất mọi sự chuẩn bị để tránh khiến phụ hoàng không hài lòng. Thật lòng mà nói, kể từ khi chị trở về từ Thái Lan, em cảm thấy chị đã thay đổi rất nhiều. Chị đã thay đổi ở điểm nào? Em chỉ cảm thấy, chị hình như đã để quên một thứ rất quan trọng ở nơi đó và không mang nó trở về Madeline. Vậy Carol, thứ quan trọng mà em nói đó là gì? Là hạnh phúc của chị. Carol nhẹ nhàng nói. Và nụ cười rạng rỡ của chị, giờ đây, em không còn cảm nhận được điều đó nữa. Catherine im lặng, không đáp. Gương mặt thiếu vắng hạnh phúc, ánh mắt trống rỗng không còn nụ cười. Những điều đó đã bị em trai nhắc đến một cách thẳng thắn, khiến Catherine chỉ có thể lặng lẽ nhìn cậu mà không biện minh. Carol đã nhận ra tất cả. Mặc dù đã gần 5 tuần trôi qua kể từ khi trở về Madeline, nàng đã cố gắng tỏ ra bình thường, nhưng sự thật là nàng không còn giống như trước đây nữa. Gần như có thể nói, lúc này nàng trông giống một phiên bản giả tạo của công chúa Catherine hơn là chính bản thân nàng. Nếu chị thực sự tin tưởng em, xin đừng nói dối em. Chị chưa từng nói dối em, Carol. Là vì Khun Ueyo, phải không? Khun Ueyo thì có liên quan gì đến chuyện này chứ? Chúng ta đang nói về chuyện của chị kia mà. Nhưng em phải nhắc đến người có liên quan trực tiếp đến hạnh phúc và nụ cười của chị. Carol, đừng nói nữa. Và hãy cẩn thận với lời nói của em. Nếu phụ hoàng nghe thấy những điều không nên, nó có thể khiến người không vui và ảnh hưởng đến tâm trạng của người. Chị bây giờ còn phải tập trung cho buổi lễ đăng quang sắp tới. Không có thời gian để bận tâm đến những chuyện không đáng quan tâm đâu. Catherine đứng dậy, thể hiện rõ phong thái uy nghiêm của một bậc quân vương, nghiêm túc nhìn thẳng vào em trai. Nàng cần phải dừng cuộc trò chuyện này ngay lập tức, không thể để Carol tiếp tục đào sâu vào những chủ đề không phù hợp, cũng không muốn để nó làm phụ hoàng khó chịu. Bởi vì những cảm xúc trong lòng nàng, với tư cách là người kế vị của Madeline, là chị gái của Carol, và là con gái của quốc vương Arthur, nàng phải tự mình xử lý chuyện đó. Em xin lỗi nếu lời nói của em khiến chị tức giận. Nhưng lúc này đây, chị không chỉ đang nói dối em. Chị yêu cầu em dừng lại. Mà ngay cả trái tim mình, chị cũng đang nói dối. Catherine im lặng. Hoàng tử Carol nhìn chằm chằm chị gái mình, thấy nàng như mất đi sự cân bằng, không thể tìm ra bất kỳ lý lẽ nào để phản bác. Những lời nói có thể xem là đường đột này, có lẽ sẽ khiến nàng không thoải mái, nhưng Carol biết cậu phải giúp chị mình. Nếu để tình trạng này tiếp diễn đến khi không thể cứu vãn, hoặc đến lúc Catherine nhận ra quyết định của mình là sai lầm, thì có lẽ đã quá muộn để thay đổi rồi. Nếu có bất cứ điều gì em có thể làm, em sẵn sàng giúp chị. Bây giờ không còn gì có thể thay đổi được nữa. Và, em cũng hãy nhớ rằng, chị chưa bao giờ tự lừa dối chính mình. Nhưng chị không thể ích kỷ chỉ vì hạnh phúc của bản thân. Chị không thể từ bỏ trách nhiệm và nghĩa vụ của một người thừa kế. Ở vị trí của chị không thể sống theo ý mình, thậm chí còn không có quyền yêu một người mà tình yêu đó là không thể. Vậy có phải điều đó có nghĩa, cuối cùng chị đã thừa nhận mình yêu cô ấy không? Phải, chị yêu Khun Ueyo. Đến lúc này, Catherine nhận ra không còn lý do gì để giấu giếm nữa. Carol là em trai mà nàng luôn tin tưởng, dù họ cách nhau gần 10 năm, nhưng từ nhỏ đến lớn họ luôn bên nhau.
Giờ đây, Carol đã 17 tuổi, và theo quy định của Vương quốc Madeline, cậu sẽ đăng quang khi bước sang tuổi 20. Còn nàng, hiện đã 26 tuổi, có thể kế vị bất cứ lúc nào theo ý muốn của phụ hoàng. Vậy còn Khun Wayo, cô ấy có yêu chị không? Có. Dù không biết đến bây giờ trái tim tan vỡ của Wayo có còn yêu nàng nữa hay không, nhưng Catherine không hề do dự khi trả lời. Nàng biết, Wayo từng yêu nàng bằng cả trái tim, một tình yêu chân thành và vô cùng quý giá. Vậy nếu bây giờ chị buộc phải lựa chọn giữa Vương Vị và người mình yêu, chị sẽ chọn người trong lòng mình chứ? Catherine im lặng, không đáp. Chị, mỗi khi nhớ đến, hình ảnh của chị trong lòng em luôn là một người làm tất cả mọi thứ vì em, vì cha mẹ. Chị luôn kiên định thực hiện trách nhiệm theo sự chỉ dẫn của Phụ Hoàng, chưa từng lệch ra khỏi những quy tắc của người. Hơi thở của chị dường như đều vì người khác, hiến dâng cho nhân dân Madeline, chưa bao giờ nghĩ đến nhu cầu của bản thân. Chị luôn hy sinh vì người khác mà không mong cầu được đáp lại. Vì vậy, em mong muốn chị hãy nghĩ cho bản thân một lần, hãy đưa ra một quyết định thuộc về của riêng chị. Dù cho chị có muốn, Phụ Hoàng cũng tuyệt đối không cho phép. Lần trước, khi chị nhắc đến việc từ bỏ ngôi vị, người đã rất giận dữ, nghiêm khắc ra lệnh rằng chị không được quên trách nhiệm của mình. Vậy chị có cảm thấy hối tiếc, hoặc lo sợ khi phải hy sinh tất cả vì tình yêu không? Chị chưa từng hối tiếc, nếu buộc phải lựa chọn giữa ngôi vị và người mình yêu, nếu không phải vì sợ làm Phụ Hoàng thất vọng, chị đã sớm không chút do dự mà chọn lựa rồi, Carol à. Phụ Hoàng có thể thất vọng một thời gian, nhưng sẽ không kéo dài mãi mãi. Dù không có chị ở đây, Madeline vẫn còn có em mà. Như vậy em mới có cơ hội tranh đoạt ngôi vị với chị chứ. Cảm ơn em, Carol. Chị cảm ơn em vì em muốn độc chiếm toàn bộ tài sản sao? Catherine ôm chặt Carol, giọng nói của cậu pha chút bông đùa khiến nàng cảm thấy nhẹ nhõm phần nào. Nhờ có Carol, nàng mới có cơ hội lần đầu tiên được sống cho chính mình. Trước đây, cuộc đời nàng chỉ biết hy sinh vì người khác, chưa từng nghĩ đến hạnh phúc của bản thân. Cũng chưa bao giờ dám khát khao điều gì. Nàng luôn làm tròn bổn phận của người kế vị Madeline theo đúng sự sắp đặt của Phụ Hoàng. Nhưng giờ đây, tình yêu đã dạy nàng nhiều điều mới mẻ. Nó khiến trái tim nàng tràn ngập mong chờ và khát khao. Nàng muốn nắm giữ tình yêu này, muốn cùng người ấy, người vẫn luôn là một phần trong ký ức nàng, sánh bước bên nhau. Nàng muốn được gần gũi với cô ấy, dù chỉ có thể hồi tưởng lại những ngày tháng đã qua, nàng cũng đã cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Lần đầu tiên trong đời, nàng muốn được ích kỷ vì tình yêu. Nàng sẵn sàng dốc hết tâm can, không ngại bất kỳ trở ngại nào. Dù con đường phía trước có chông gai đến mấy, dù nàng có phải trả giá điều gì, nàng cũng sẵn sàng vứt bỏ thân phận cao quý, bước đi bằng chính đôi chân của mình. Với tư cách là một người bình thường, để tìm kiếm tình yêu của đời mình, chính là Wayo. Lễ đăng quang đã bị hủy bỏ. Từ hủy bỏ, sau đó thay thế cho hoãn lại, đồng nghĩa với việc Phụ Hoàng đang vô cùng phẫn nộ. Bởi vì chính nàng đã chủ động đến gặp ông ấy, thú nhận về mối quan hệ của mình với một thường dân là Wayo, và kể lại tất cả những gì đã xảy ra ở Thái Lan. Catherine biết, nếu không có sự ủng hộ của Carol, có lẽ nàng sẽ mãi chìm trong nỗi buồn và tuyệt vọng, cứ như thế sợ hãi cho đến khi mọi chuyện không còn cách nào cứu vãn. Đến lúc đó, dù có đau khổ đến mấy, nàng cũng không thể thay đổi câu chuyện của hai người. Vì vậy, ngay khi nàng đưa ra quyết định mà trước đây chưa bao giờ nghĩ mình có thể làm, Phụ Hoàng đã ngay lập tức tước bỏ tư cách người kế vị của nàng. Nàng không còn cần phải chủ động xin từ bỏ tước vị nữa. Chỉ sau một đêm, nàng đã trở thành một công dân bình thường của Madeline, như ước nguyện bao lâu nay. May mắn thay, Phụ Hoàng vẫn chưa giận đến mức trục xuất nàng khỏi đất nước. Carol nói với nàng rằng tình hình trong cung và hoàng gia rồi sẽ sớm ổn định thôi. Trong thời gian này, với tư cách là em trai nàng, cậu mong nàng có thể tự chăm sóc bản thân và đừng lo lắng về Phụ Hoàng hay vận mệnh quốc gia nữa. Tất cả trách nhiệm sẽ do người kế vị thứ hai gánh vác, đối mặt với áp lực từ mọi phía. Nhưng, Carol vẫn kiên định với lý tưởng của mình, chính là trở thành một vị vua tốt, như lời mẫu hậu đã dặn dò trước khi qua đời. Cậu cũng dự định sẽ bí mật liên lạc và giúp đỡ nàng, dù Phụ Hoàng không hề hay biết. Catherine tin, trong vòng 3 năm tới, em trai nàng sẽ trở thành một vị vua vĩ đại, Caroline Delena, một vị quân vương chính trực và xứng đáng với ngai vàng. Công chúa điện hạ, Isabel, bây giờ tôi không còn là công chúa nữa. Phụ Hoàng đã tước bỏ tước vị của tôi rồi. Từ giờ, tôi chỉ là một công dân bình thường như bao người khác thôi. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh, thần nữ không thể chấp nhận được. Nếu không còn công chúa điện hạ, chúng thần sẽ sống như thế nào đây? Đừng gọi tôi bằng kính ngữ nữa. Carol vẫn ở đây, nhờ chị chăm sóc em ấy. Nhưng, điện hạ, xin hãy suy nghĩ lại quyết định của người. Thần tin nếu người cầu xin sự tha thứ, bệ hạ nhất định sẽ bỏ qua cho người mà. Tôi không có gì phải xin lỗi Phụ Hoàng cả. Đây là một quyết định đúng đắn. Catherine mỉm cười khi đứng giữa những người hầu thân cận của mình. Hôm nay là ngày cuối cùng nàng sống trong hoàng cung nguy nga tráng lệ này. Trước đây, nàng như một nàng công chúa nhỏ, luôn được bao quanh bởi những bức tường kiên cố và quyền uy tối thượng. Nhưng khi cỗ xe rời khỏi cổng hoàng cung, nàng sẽ chỉ còn là một cô gái bình thường, bước ra thế giới rộng lớn của Madeline với tư cách là một công dân như bao người khác. Dù chuyến hành trình này có đơn độc đến mấy, dù nàng phải bước tiếp một mình, nàng vẫn quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ đầu tiên với tư cách một thường dân, chính là tìm lại người quan trọng nhất của đời mình. Chúng ta đi thôi, tôi đã sẵn sàng khởi hành rồi.
Chị. Carol. Catherine quay đầu lại, nhìn thấy gương mặt quen thuộc của Carol. Cậu đứng cách đó không xa, vẫy tay tạm biệt nàng, tiễn nàng lên con đường đời mới. Khi nàng vẫy tay đáp lại và mỉm cười, trong ánh mắt tràn ngập niềm hạnh phúc, chính là hạnh phúc mà Carol hằng mong nàng có được. Cuộc chia ly này ngắn ngủi, nhưng không phải là vĩnh viễn. Trước khi cỗ xe lăn bánh, đưa nàng đến một cuộc đời mới, trong lòng nàng tràn đầy hy vọng. Điểm đến của nàng chính là một ngôi làng nhỏ xa xôi ở Medellin. Nàng không còn là người kế vị, nhưng nàng vẫn quyết định đến nơi đó. Vì nơi ấy có điều quan trọng nhất đang chờ đợi nàng. Chỉ mong rằng chuyến đi này sẽ không kéo dài quá lâu, hy vọng nàng vẫn kịp gặp lại người mà nàng yêu thương sâu sắc nhất. Chờ em nhé, Junweo. Dù bây giờ không còn là người kế vị hoàng gia nữa, nhưng em vẫn sẽ thực hiện lời hứa của mình, sẽ đích thân đến tìm người. Tuyết rơi rồi sao? Gương mặt thanh tú của Weo hướng ra ngoài cửa sổ. Trong ngày bình thường như bao ngày, bầu không khí lạnh lẽo của Medellin đã dần trở nên quen thuộc với cô. Nhưng hôm nay dường như là một ngày đặc biệt hơn bất cứ ngày nào trước đó. Từng bông tuyết trắng muốt rơi xuống từ bầu trời, bay theo những cơn gió lạnh, khiến người đang lặng lẽ ngồi bên trong cũng không kìm được mà ngoảnh đầu lại, muốn tận mắt chứng kiến khung cảnh kỳ diệu ấy. Trận tuyết đầu mùa ở Medellin. Có người từng kể cô nghe về cảnh tượng này, và cô luôn mong muốn được tự mình nhìn thấy nó. Vậy nên, Weo bước ra khỏi nhà, đứng dưới bầu trời tuyết, lặng lẽ ngắm nhìn từng bông hoa tuyết trắng xóa nhẹ nhàng rơi xuống từ bầu trời rộng lớn. Trận tuyết đầu mùa ở Medellin. Mặc dù chưa thực hiện được lời hứa chưa từng được chấp nhận, nhưng khi nhìn thấy trận tuyết đầu mùa ở Medellin, Weo không thể không nhớ đến người quan trọng nhất của đời mình. Người ấy vẫn là tình yêu của cô, là hơi thở của cô, là lý do để cô tiếp tục sống dù trải qua những ngày buồn bã nhất. Ban đầu, cô dự định đến một nơi xa lạ, tránh xa tất cả, để tìm lại chính mình, để chữa lành bản thân. Nhưng sau khi rời xa gia đình, cô lại lựa chọn đến một thị trấn hẻo lánh ở Medellin và quyết định ở lại đó cho đến khi lễ đăng quang của người kế vị diễn ra. Ở thị trấn này, gần như ai cũng biết đến cái tên công chúa Blue. Weo chỉ muốn lặng lẽ đứng từ xa chúc mừng nàng, hòa mình vào đám đông, âm thầm dõi theo khoảnh khắc trọng đại của nàng. Có lẽ cô sẽ đứng cùng hàng ngàn người dân Medellin, đợi chờ giây phút quan trọng của công chúa Catherine. Ít nhất, cô mong muốn được nhìn thấy gương mặt xinh đẹp ấy một lần nữa, được ngắm nhìn nụ cười mà cô luôn trân quý và yêu thương hết cả tâm can. Em có đang nhìn không? Gương mặt thanh tú ấy thì thầm tự nói với chính mình, dù biết đây là một câu hỏi không có câu trả lời. Sau đó, Weo siết chặt bàn tay, cảm nhận cái lạnh từ những bông tuyết, như một lời nhắc nhở tàn nhẫn về sự trống trải trong tâm hồn. Khi cô mở bàn tay ra lần nữa, những bông tuyết xinh đẹp đã biến mất, cũng giống như tình yêu của họ đã tan vào trong hư vô. Có, em đang nhìn đây. Weo lập tức sững lại. Thông thường, sau khi thất tình, con người sẽ gặp phải một số tác dụng phụ, chẳng hạn như nghe thấy giọng nói không có thật hay tự mình chìm đắm trong những suy nghĩ hỗn loạn. Giống như bây giờ, Weo cảm giác như có ai đó, người mà cô ngày đêm nhớ nhung, đang trò chuyện với cô. Đáp lại câu hỏi của cô, dù cô biết mình không thể nào nhận được câu trả lời ấy. Mãi cho đến khi bình tĩnh trở lại và nhìn lại phía sau, cô mới nhận ra mình đang đối diện với người ấy, vẫn với khoảng cách như ngày đó. Không, thậm chí còn gần hơn một chút, vì công chúa vừa tiến thêm một bước nữa. Trận tuyết đầu mùa ở Medellin có đẹp như em từng nói không, Junweo? Jun Blue, à không, công chúa Blue, sao người lại đến đây? Em đến tìm Junweo. Làm sao người biết tôi ở đây? Em chỉ làm theo trái tim mình. Lần đầu tiên trong cuộc đời, Catherine nói ra những lời này với tư cách một người bình thường. Nàng muốn thử bày tỏ cảm xúc thật của chính mình. Khi không còn phải mang danh phận người thừa kế vương vị, nàng cũng không cần che giấu tình cảm của mình hay tự ép buộc bản thân không được phép yêu. Từ giờ trở đi, nàng sẽ bù đắp cho người quan trọng nhất đời mình. Nàng muốn xin lỗi Weo, vì đã làm tan nát trái tim người ấy. Và, còn một chuyện nữa, có thể ngừng dùng kính ngữ với em không? Nhưng, người là công chúa mà. Em từng là công chúa, nhưng bây giờ thì không còn nữa. Tôi không hiểu, công chúa thật sự muốn gì? Em đã bị phụ hoàng trừng phạt, tước bỏ tước vị. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Dù đã trải qua nỗi đau của một cuộc chia ly, nhưng Weo chưa bao giờ ngừng quan tâm đến công chúa Catherine. Dù là trước đây hay bây giờ, cảm xúc ấy chưa từng thay đổi. Ngay lúc này đây, sự lo lắng dành cho nàng thậm chí còn mãnh liệt hơn. Dù có phải chịu thêm bao nhiêu tổn thương, Weo vẫn sẵn sàng trở thành người bảo vệ Catherine, yêu nàng, và chỉ tồn tại vì nàng. Em đã phạm phải điều cấm kỵ của hoàng gia, lễ đăng quang đã bị hủy bỏ, và em bị trục xuất khỏi hoàng cung. Nhưng, người đã làm sai điều gì, sao có thể phạm một lỗi nghiêm trọng đến mức bị tước bỏ tước vị kia chứ? Trong hoàng thất, chỉ có hai lý do để bị phế truất. Một là phạm tội nghiêm trọng, hai là kết hôn với một thường dân. Tôi biết người không thể nào phạm phải sai lầm đầu tiên được. Vậy tại sao? Vì lý do gì mà công chúa Catherine lại bị tước bỏ thân phận hoàng gia trong khi nàng chẳng phá vỡ điều cấm kỵ nào kia chứ? Chẳng lẽ, em có thể vào trong rồi nói tiếp không? À phải. Ở bên ngoài lạnh quá, nếu cứ đứng đây mãi, em sợ mình sẽ biến thành tuyết mất. Điện hạ quàng tạm khăn choàng này đi, có thể không ấm lắm, nhưng...
Em thấy ấm hơn nhiều rồi. Ueyo sững sờ, hoàn toàn không biết phải làm sao khi cô tháo khăn quàng cổ ra, định nhẹ nhàng khoác lên người công chúa Catherine, chiếc khăn còn chưa kịp đặt lên vai nàng, thì một hơi ấm dịu dàng đã truyền đến từ vòng tay ấy. Catherine tiến đến gần hơn, xóa bỏ hoàn toàn khoảng cách giữa họ. Dù bên ngoài tuyết đang rơi, khí trời lạnh buốt tràn ngập, nhưng vòng tay ấy vẫn ấm áp hơn tất cả. Blue rất nhớ Lom. Chương 18. Một ngày bình thường, một thời khắc đặc biệt. Nếu Blue buồn ngủ rồi thì mình nghỉ ngơi trước, để mai kể tiếp cũng được mà. Nhưng em còn nhiều chuyện muốn kể Lom nghe mà. Từ giờ trở đi, Lom mỗi ngày đều sẽ nghe em kể, chịu không? Tôi hạnh phúc nói, như thể phép màu cuối cùng cũng xuất hiện trong cuộc đời tôi. Bởi vì công chúa Catherine đã đưa ra quyết định, chính là thẳng thắn thú nhận với quốc vương Arthur về mối quan hệ giữa hai chúng tôi và từ bỏ địa vị cao quý của mình. Nàng đã vượt qua mọi ranh giới để đến tìm tôi, đúng như lời nàng từng hứa. Sau hơn 1 tháng xa cách trong đau khổ, cuối cùng chúng tôi cũng trở về bên nhau. Giờ đây, nỗi đau ấy đã hoàn toàn kết thúc. Blue. Ueyo lại không đáp. Sao lại khóc rồi? Em đâu có kể chuyện gì buồn đâu. Lom không khóc vì buồn, mà là vì quá xúc động, nước mắt cứ thế chảy ra thôi. Catherine mỉm cười đầy cưng chiều, rồi nhẹ nhàng dùng đầu ngón tay lau đi những giọt nước mắt của Ueyo. Trước mặt nàng, Ueyo không ngại thể hiện một khía cạnh khác của mình, cũng giống như một cô nàng đang làm nũng vậy. Khoảnh khắc này khiến Catherine vô cùng hạnh phúc, vì cuối cùng nàng cũng có thể làm những điều mình muốn, không còn phải ép buộc bản thân hay che giấu cảm xúc thật của mình nữa. Cũng giống như khi nhìn thấy những giọt nước mắt của Ueyo ngày hôm đó, trái tim nàng đau đớn như thể vỡ vụn. Cũng vì là người thừa kế vương vị, nàng đã không thể ôm lấy người mình yêu, cũng không thể an ủi người con gái ấy. Nhưng giờ đây, khi đã mất đi địa vị quý tộc, Catherine có thể tự do làm điều mà nàng chưa bao giờ dám làm, chính là lau nước mắt cho Ueyo, xoa dịu nỗi đau mà tình yêu chưa thành của họ để lại. Từ nay về sau, nàng quyết tâm dành trọn cả đời mình bù đắp cho Ueyo, sẽ luôn ở bên cạnh cô ấy, và cùng nhau kiên định bước tiếp trên con đường cả hai đã chọn. Vì tất cả những gì chúng ta đã đánh đổi, cuối cùng cũng đã có thể tìm thấy nhau. Em đang ở đây, bên cạnh Lom, vậy nên đừng khóc nữa. Em có thể ôm Lom không? Sẽ ôm thật chặt nhé. Ueyo mở rộng vòng tay, ôm chặt người mà cô yêu thương và trân trọng nhất. Trong khi Catherine cũng siết chặt vòng tay, không muốn rời xa. Hơi ấm đã mất từ lâu giờ đây đã quay trở về bên họ. Trong khoảnh khắc ấy, nhịp tim của cả hai như hòa chung một nhịp đập. Lom yêu em cũng yêu Lom. Sao vậy, sao lại khóc nữa rồi? Nhìn Ueyo với dáng vẻ mềm yếu hiếm thấy như thế này, Catherine không nhịn được mà bật cười, nàng vừa cảm thấy đáng yêu vừa cảm thấy bất ngờ. Ueyo vốn là một cô sĩ quan cảnh sát mạnh mẽ, từng không ngại hy sinh cả mạng sống để bảo vệ nàng. Nhờ có sự bảo vệ của Ueyo, Catherine mới có thể sống sót sau cuộc phản loạn. Nếu không tận mắt chứng kiến, có lẽ Catherine cũng sẽ chẳng thể tin được một Ueyo kiên cường như thế lại có thể rơi nước mắt vì mình như vậy. Càng nhìn điều này, Catherine càng cảm nhận được mặt khác của Ueyo, vừa dịu dàng vừa đáng yêu, hoàn toàn khác với dáng vẻ mạnh mẽ mà nàng từng biết. Bởi vì Lom hạnh phúc quá, em luôn giấu Lom cảm xúc của mình, nhưng hôm nay em nói em nhớ Lom, còn nói yêu Lom nữa. Không phải em không muốn nói với Lom, mà là vì thân phận của em khi đó không cho phép. Dù có cảm xúc đó đi chăng nữa, em cũng không thể tùy tiện nói ra hay làm bất cứ điều gì mình muốn được. Lom hiểu quyết định của em thực sự rất khó khăn, khó đến mức Lom chưa bao giờ nghĩ em sẽ từ bỏ mọi thứ vì Lom. Nhưng em chưa từng thấy Lom tức giận, ban đầu em cứ nghĩ khi gặp lại, Lom chắc chắn sẽ tức giận vì em đã làm tổn thương Lom. Nhưng cuối cùng, Lom vẫn như trước kia, vẫn là người không bao giờ thay đổi, vẫn yêu em như ngày nào. Ueyo mỉm cười, nhìn sâu vào đôi mắt xinh đẹp của người cô yêu. Đã từng có lúc cô ví ánh mắt ấy như những vì sao lấp lánh trên bầu trời đêm. Và dù bây giờ Catherine không còn là công chúa nữa, nhưng trong mắt Ueyo, thế giới trong đôi mắt ấy vẫn là thứ xinh đẹp tuyệt trần. Với cô, Blue vẫn luôn là người cao quý và thanh tao nhất. Em nhất định phải nhớ, tình yêu của Lom dành cho em sẽ không bao giờ thay đổi. Lom hứa đấy. Vậy thì bắt đầu từ hôm nay, ngày đầu tiên em sống như một thường dân, em sẽ luôn ghi nhớ. Ngày đầu tiên gì cơ? Từ hôm nay, em sẽ nói với Lom rằng em yêu Lom và rất nhớ Lom. Ueyo ngây người. Em sẽ nói điều đó với Lom mỗi ngày. Catherine khẽ nhắm mắt, cảm nhận đôi môi mềm mại kia đặt lên trán mình một nụ hôn nhẹ, rồi dần dần sâu hơn, như thể đang truyền tải một tình yêu chân thành. Cử chỉ ấy dịu dàng và đầy trân trọng, giống như cách đối phương luôn nâng niu nàng như một chiếc ly thủy tinh vô cùng quý giá. Sợ rằng nếu không cẩn thận, nàng sẽ vỡ tan. Từng sở hữu hoàng cung nguy nga, hàng ngàn vệ binh hùng mạnh, quyền lực không giới hạn và cả ngai vàng mà một ngày nào đó nàng sẽ thừa kế, tất cả những thứ ấy đối với Catherine đều chẳng thể sánh với việc được yêu và yêu trọn vẹn một người mà nàng thực sự mong muốn. Nếu phải đánh đổi tất cả chỉ để có được tình yêu này, thì đến tận bây giờ, nàng vẫn chưa từng hối hận về quyết định của mình. Buổi sáng lạnh thế này phải bắt đầu bằng một ly ca cao nóng chứ. Cảm ơn Khun, à không, chắc em chỉ nên nói là, cảm ơn Lom thôi, phải không? Em muốn nói thế nào cũng được hết. Ueyo để Catherine thoải mái chọn cách xưng hô mà nàng cảm thấy dễ chịu nhất.
Dù Catherine không còn là công chúa, nhưng để thay đổi cách nói chuyện vẫn là không phải chuyện dễ dàng với nàng. Hơn nữa, ban đầu chính Blue là người muốn cả hai gọi nhau bằng biệt danh thân mật. Sự thay đổi ấy đối với nàng rất đặc biệt, thậm chí còn ấm áp hơn bất cứ loại đồ uống nào. Nếu nàng trước đây từng đánh mất danh tính của Blue để trở thành Phát Pha đã không còn, thì giờ đây, với danh tính mới của Blue chính là tình yêu không chút che giấu, cũng không thể diễn tả được bằng lời. Thì Ueyo chắc chắn sẽ không thể thoát khỏi bản thân và yêu nàng công chúa duy nhất trong trái tim mình một lần nữa. Nhưng em không còn là công chúa nữa, chỉ có đôi khi quen gọi theo cách cũ thôi. Không sao cả, vì dù em không còn là công chúa của Madeline, em vẫn sẽ luôn là công chúa của Lom. Cacao đã đủ ngọt rồi. Dù cacao có ngọt thế nào cũng không thể ngọt bằng Lom đâu. Cứ chờ mà xem đi, em sẽ nhận ra, Lom thực sự là một kẻ rất giỏi nói mấy lời ngọt ngào đó. Lom đối với cô gái nào cũng như thế sao? Không hề, chỉ với một mình em thôi. Ueyo vội vàng giải thích khi bị Catherine hỏi đến vấn đề này. Tại sao Blue lại nghĩ cô luôn nói mấy lời ngọt ngào với những cô gái khác chứ? Cho nên, cô buộc phải biện minh cho mình vì không muốn bị nàng hiểu lầm. Em từng nghe nói Lom là một người rất đào hoa. Khoan đã, là ai nói vậy? Em đừng có tin, Lom có thể giải thích rõ ràng chuyện này mà. Là Khôn Phai nói. Không đúng một tí tẹo nào cả, em bị em ấy trêu rồi đó. Khôn Lada cũng bảo Lom thích những cô gái xinh đẹp. Đúng là có vậy thật, nhưng chuyện đó Lom đã từng nói với em rồi mà. Đó chỉ là quá khứ, bây giờ không còn như vậy nữa. Lom yêu em rất nhiều, còn hơn cả mạng sống của chính mình, em cũng biết rõ điều đó mà. Lom thề sẽ không để bất kỳ ai khiến em buồn lòng. Em hãy tin Lom đi mà. Catherine nhìn thấy sắc mặt Ueyo thay đổi thì liền bật cười trong khi Ueyo vội vàng giải thích, cố tỏ ra bình tĩnh nhưng trong lòng thì đầy lo lắng. Catherine nhẹ nhàng đặt tay lên bàn tay Ueyo, ánh mắt nàng thể hiện sự tin tưởng và thấu hiểu. Em luôn tin tưởng Lom, giống như trước giờ luôn tin vào chính mình vậy. Lom rất tiếc vì không thể thay đổi quá khứ. Nếu như Lom có thể biết trước tương lai, Lom sẽ chỉ chờ đợi em mà thôi, sẽ không có bất kỳ một ai khác. Số phận dường như đã định sẵn mọi thứ. Nếu Lom không từng trải qua tình yêu, có lẽ Lom cũng sẽ không nhận ra bản thân yêu em đến nhường nào đâu. Nhưng, em chưa từng yêu ai, vậy làm sao em biết mình yêu Lom vậy? Bởi vì chính Lom đã dạy cho em biết thế nào là tình yêu. Một cố vấn tình yêu, không chỉ may mắn tìm thấy tình yêu đích thực của đời mình, mà còn dạy cho vị công chúa cao quý hiểu được ý nghĩa của tình yêu là gì. Nếu xét theo cách này, danh tiếng của Ueyo với tư cách một cố vấn hoàn toàn không bị tổn hại, bởi vì trong trận đấu cuối cùng này, cô đã giành được thứ quý giá và đặc biệt nhất trong cuộc đời mình. Em bị dính bẩn rồi, để Lom lau giúp cho nhé. Catherine tinh nghịch nhìn Ueyo, trong một khoảnh khắc, nàng hơi rút lui khỏi sự tiếp xúc gần gũi, tranh thủ lau vết cacao trên khóe môi Ueyo. Nhưng đối với Ueyo, hành động này không chỉ đơn thuần là giúp, mà còn là một khoảnh khắc vô cùng ý nghĩa. Lại dính bẩn nữa rồi. Lúc này, Ueyo chợt nghĩ, nếu cô tinh nghịch một chút, thì nàng công chúa của cô chắc chắn cũng không hề kém cạnh. Catherine rõ ràng rất thích khoảnh khắc ngọt ngào này, nên nàng cố tình để khóe môi mình lại dính một ít cacao, để Ueyo có cơ hội lau đi lần nữa. Ueyo nhẹ nhàng tiến lại gần, sẵn sàng chăm sóc Catherine bằng cả sự dịu dàng của mình. Nhưng lần này, Catherine đã chuẩn bị trước, không để bản thân bị cô đơn phương trêu chọc nữa. Giữa trời tuyết lạnh giá, nụ hôn vị cacao của chúng tôi không chỉ làm ấm cơ thể, mà còn lan tỏa hơi ấm vào sâu trong tận trái tim của nhau. Chị Win ơi, chị này là ai vậy ạ? Xa xa, đây là chị Blue. Chị Blue, chào em, rất vui được gặp em. Cô gái xinh đẹp trả lời câu hỏi của cô bé xa xa trong làng. Ueyo từng nói với Catherine rằng xa xa rất thân thiết với cô, và cô cũng quen biết nhiều đứa trẻ khác trong làng. Catherine lúc này mới nhận ra, trong khoảng thời gian nàng rời xa Ueyo, những đứa trẻ này chính là những người đã giúp Ueyo vơi bớt nỗi cô đơn. Vì thế, nàng muốn bày tỏ lòng biết ơn bằng cách mua quà vặt và một số món quà nhỏ để tặng bọn trẻ. Chị Blue xinh quá, giống như một công chúa vậy, ngay cả tên cũng rất giống công chúa nữa. Đúng rồi, chị Blue giống hệt công chúa Blue mà em thấy trong bức ảnh ở nhà mẹ. Chị Blue có phải công chúa Blue không ạ? Chị không phải công chúa Blue đâu. Nhưng, chị Blue là công chúa của chị Lom, là người mà chị Lom yêu nhất đó. Ueyo nắm chặt tay Catherine, giữa những tiếng cười và lời trêu chọc của bọn trẻ, cô tự hào giới thiệu người yêu của mình với mọi người. Dù không còn vương miện hay vương vị, nhưng vẻ thanh lịch của Blue vẫn khiến lũ trẻ trầm trồ ngưỡng mộ. Lom đâu cần phải nói với bọn trẻ về mối quan hệ của chúng ta đâu. Chính vì Lom rất yêu và trân trọng em, nên muốn bọn trẻ biết trước. Em tin Lom. Vậy bây giờ Lom và Blue là gì của nhau nè? Chúng ta vẫn chưa bàn đến chuyện đó đấy. Bàn chuyện gì? Nếu chúng ta yêu nhau, thì bây giờ nên dùng từ gì để xác định mối quan hệ của chúng ta? Catherine dừng bước, xoay người nhìn thẳng vào mắt người yêu. Đây là vấn đề cô ấy chủ động đặt ra, và là điều cả hai chúng tôi cần cùng nhau xác định. Giờ đây, khi cả hai đã thổ lộ tình cảm, tình yêu này sẽ được gọi bằng danh xưng nào để thay thế cho mối quan hệ giữa một công chúa và một hộ vệ? Hay giữa hai người đồng hành thân thiết? Trở thành người yêu nhé, em có muốn làm người yêu của Lom không? Những người bên nhau sẽ gọi là người yêu, sao? Gọi là người yêu cũng được, nhưng mà thôi, Lom muốn hơn thế nữa, muốn trở thành người mà Blue yêu trọn đời.
Vậy thì còn tùy thuộc vào Lom nữa đấy. Em phải giúp Lom nghĩ nữa chứ. Dù gọi bằng từ gì đi chăng nữa, thì tình yêu của em dành cho Lom cũng sẽ không bao giờ vơi đi. Ueyo ngây người. Cuối cùng, dù không thể tìm ra một danh từ nào đủ chính xác để định nghĩa mối quan hệ của chúng tôi, nhưng điều quan trọng nhất chính là tình yêu của Catherine sẽ không hề suy giảm dù chỉ một chút. Điều này khiến Ueyo có những cảm xúc thật phức tạp, thậm chí bị choáng ngợp. Mỗi khi nghe Catherine thốt ra từ yêu, trái tim Ueyo lại trở nên mềm nhũn. Quả thực, rất khó để cưỡng lại. Lom dự định khi nào sẽ trở về Thái Lan? Đó là câu hỏi mà Catherine đặt ra trong một bữa tối bình thường. Sau khi nàng quyết định tìm kiếm người bạn đồng hành quan trọng nhất của đời mình, nàng đã phá bỏ mọi ranh giới và thay đổi tất cả vì Ueyo. Giờ đây, nàng sẵn sàng bước đi trên một con đường hoàn toàn mới, không còn là người thừa kế vương vị của Madeline nữa, mà là con đường cả hai sẽ đi cùng nhau. Ban đầu Lom định trở về sau khi dự lễ đăng quang của em. Cũng không còn bao lâu nữa nhỉ. Nhưng bây giờ Lom quyết định đưa em về Thái Lan cùng luôn. Nếu em sẵn sàng, chúng ta sẽ về cùng nhau nhé. Mọi người sẽ chào đón em chứ. Em lo lắng sao? Em vẫn chưa gặp mẹ của Lom. Còn chú Oatit nữa, nếu ông ấy biết em đã bị tước bỏ tước vị, liệu ông ấy có chấp nhận không? Em sợ sẽ trở thành gánh nặng cho gia đình Lom. Bây giờ em không còn là người ngoài nữa, em đã là gia đình của Lom rồi. Ueyo chân thành giải thích cho người con gái quan trọng nhất đời mình. Cô tin ba mẹ và gia đình mình sẽ chào đón Blue và vui mừng vì cuối cùng hai người đã có thể đến bên nhau sau bao khó khăn tưởng chừng không thể vượt qua. Em không mang theo tài sản gì cả, vì phụ hoàng rất giận dữ. Không sao, Lom sẽ chăm sóc em. Nhưng, Lom từng nói sẽ từ bỏ công việc cảnh sát. Chúng ta có thể cùng nhau mở một cửa hàng nhỏ, em muốn làm gì nào? Em muốn mở một hiệu sách, trong đó có một góc cà phê nhỏ và có thể sưu tầm sách từ khắp nơi trên thế giới. Một nơi giống như thư viện trong cung, nơi em có thể ở cả ngày mà không thấy chán. Vậy thì Lom sẽ học pha chế đồ uống, trở thành nhân viên pha chế, còn em sẽ là thủ thư. Chúng ta có thể mở và đóng cửa tiệm tùy thích, rồi sau đó cùng nhau đi du lịch vòng quanh thế giới. Em cũng có thể thực hiện kế hoạch khám phá thế giới rộng lớn như đã mong muốn của mình, thế nào? Thế thì tuyệt quá, cảm ơn Lom. Đây là kế hoạch tương lai của công chúa Catherine khi nàng trở thành một công dân bình thường. Nàng có ước mơ của riêng mình, và Ueyo sẵn sàng đồng hành cùng nàng để biến ước mơ đó thành hiện thực. Bởi vì chính bản thân Ueyo cũng đang tiến gần hơn đến việc hoàn thành giấc mơ lớn nhất của mình. Giấc mơ về một tình yêu đích thực. Từ giờ trở đi, tôi sẽ dốc toàn lực để thực hiện ước mơ của người đã hy sinh rất nhiều vì tôi, và chúng tôi sẽ cùng nhau sống một cuộc đời hạnh phúc nhất. Nhân dịp này, hay là Lom lấy một ít rượu ra để ăn mừng nhỉ? Lom muốn uống rượu sao? Em có muốn uống cùng không? Em chỉ uống một chút thôi. Catherine xinh đẹp yêu cầu Ueyo rót cho nàng một ít rượu, vì nàng không muốn lãng phí chỗ rượu còn lại. Dù vậy, nàng thực sự không quen uống rượu, ký ức về loại rượu mạnh tự pha trên hòn đảo trước đây vẫn còn đó, nhắc nàng nhớ đến trải nghiệm không mấy dễ chịu của lần say rượu. Nàng biết khi đó bản thân hoàn toàn mất kiểm soát và có thể đã làm những chuyện đáng xấu hổ trước mặt Ueyo. Vì thế, lần này nàng muốn giữ tỉnh táo. Nào, cạn ly, vì ước mơ của Blue. Là ước mơ của chúng ta. Lom thích từ chúng ta, vì nó có nghĩa là hai người. Ueyo mỉm cười mãn nguyện khi nghe tiếng ly va vào nhau, âm thanh trong trẻo vang lên giữa bầu không khí ấm áp. Cô nhìn người mình yêu nâng ly nhấp một ngụm nhỏ, trong khi bản thân uống nhiều hơn một chút. Dù đã không còn thói quen tụ tập uống rượu như trước, nhưng tử lượng của cô vẫn tốt hơn hẳn so với nàng. Và dù thế nào đi nữa, cô vẫn luôn sẵn sàng chăm sóc nàng công chúa của mình, việc này dường như đã trở thành kỹ năng đặc biệt của cô rồi. Blue, nhảy với Lom một điệu nhé. Nhưng ở đây không có máy phát nhạc. Dùng điện thoại bật nhạc cũng được mà. Ueyo nhẹ nhàng đưa tay ra mời nàng công chúa đang hành lễ một cách tao nhã với mình cùng khiêu vũ. Khi âm nhạc vang lên, Ueyo kéo nàng vào vòng tay, cả hai từ từ chuyển động, hòa vào nhịp điệu, tận hưởng khoảnh khắc thân mật trong buổi tối lãng mạn này. Lom không ngờ sẽ có ngày hôm nay, ngày mà em ở trong vòng tay Lom. Em cũng vậy. Vì tất cả những gì em đã hy sinh cho Lom, Lom sẽ dành trọn cả đời này để đền đáp. Trong quá khứ, Lom đã hy sinh không biết bao nhiêu lần để bảo vệ em. Bấy nhiêu đó thôi cũng đã quá đủ rồi. Em mới là người cần phải đền đáp Lom, nhưng không biết liệu một đời có đủ để làm điều đó hay không. Vậy thì chúng ta cứ thế đáp lại nhau đi, không ai nợ ai cả. Về khoản này, em nhất định sẽ không nhường Lom đâu. Bản nhạc tiếp tục vang lên, từng bước nhảy của họ cũng trở nên nhịp nhàng hơn. Catherine xoay mình trong vòng tay Ueyo, đôi khi nghiêng người theo trọng lực, nhưng rồi nàng luôn tìm lại được thăng bằng trong vòng tay của người yêu. Lom, em xin lỗi. Em bắt đầu say rồi, phải không? Không, không phải, em vẫn ổn. Ueyo không thể không bật cười, nhìn nàng công chúa của mình đầy yêu thương. Catherine lại một lần nữa vô tình dẫm lên chân cô, nhìn thấy gương mặt nàng ửng hồng, Ueyo biết đó không phải do ngượng ngùng, mà bởi vì men rượu đã bắt đầu có tác dụng. May mắn là lần này, công chúa của cô không hề nghi ngờ Ueyo đã bỏ gì đó vào trong đồ uống của nàng. Lom không có bỏ độc vào rượu đâu. Đừng có trêu em. Thật ra thì, bữa tối hôm nay là Lom tự tay nấu, và có bỏ một thứ vô cùng đặc biệt vào trong đó đấy. Catherine im lặng lắng nghe. Chính là, độc dược tình yêu, đó. Catherine giả vờ tức giận,
khẽ vỗ vào vai Ueyo vì dám trêu chọc nàng. Nhất là khi nó còn liên quan đến sự cố đáng xấu hổ của nàng trong quá khứ. Nhưng, Ueyo chẳng chút đề phòng, chỉ cười vui vẻ khi nhìn thấy phản ứng của nàng. Lom có thể hôn Blue không? Đó là điều những người yêu nhau có thể làm mà, cứ thoải mái đi. Dù câu trả lời không phải một sự đồng ý trực tiếp, nhưng ý nghĩa trong đó lại hoàn toàn rõ ràng. Ueyo liền nhẹ nhàng cúi xuống, đặt lên môi Catherine một nụ hôn dịu dàng, tận hưởng hương vị ngọt ngào mà nàng mang lại. Dù cố gắng kiềm chế bản thân, Ueyo vẫn không thể kháng cự lại sức hút của Catherine. Mặc dù đối phương là một người cao quý và là người cô muốn yêu thương và trân trọng, nhưng mỗi khi họ gần gũi nhau như thế này, cô đều cảm thấy bản thân như một kẻ tham lam không biết đủ. Cũng giống như giờ đây, cô bắt đầu dẫn dắt đối phương, mà Catherine cũng vô thức đi theo nhịp độ của cô, hòa vào trong biển tình yêu này. Lúc nhận ra, cả hai đã từ sàn nhảy di chuyển đến giường, gần như chẳng thể kiểm soát được những gì đang xảy ra. Blue, Lom xin lỗi. Catherine nhìn Ueyo. Lom không muốn làm vấy bẩn em. Ueyo dừng lại, vì đối phương là người cô trân quý nhất, là một người cao quý mà cô luôn muốn bảo vệ và tôn trọng, nên cô không muốn hành động theo cảm xúc bộc phát của bản thân. Dù biết đối phương cũng yêu mình, nhưng cô vẫn muốn tất cả phải thật rõ ràng trước khi vượt qua ranh giới cuối cùng đó. Thay vì để cảm xúc và ham muốn làm mọi thứ đến mức không thể kiểm soát được bản thân. Em không nghĩ như vậy đâu. Lom biết em chưa từng ghét Lom, nhưng Lom muốn xác định rõ ràng mối quan hệ của chúng ta. Blue, xin hãy tin tưởng Lom nhé. Ueyo nở nụ cười dịu dàng, nhìn Catherine khẽ gật đầu, luôn đáp lại cô bằng sự tin tưởng tuyệt đối. Dù đêm nay sự mê đắm giữa họ chỉ dừng lại ở những khoảnh khắc ban đầu, chưa thể tiến xa hơn, nhưng vòng tay ấm áp vẫn là nơi họ cùng nhau chìm vào giấc ngủ. Là người được công chúa của mình yêu thương và tin cậy, Ueyo quyết tâm làm mọi thứ thật rõ ràng, đúng đắn và phù hợp, cô sẽ cố gắng hết sức để trở thành người có thể dành trọn cả cuộc đời này cho người mình yêu. Lom, một cô nàng xinh đẹp cất tiếng gọi tên người cùng mình chung sống dưới một mái nhà. Sáng nay nàng thức dậy muộn hơn thường ngày một chút, nhưng Ueyo không đến gọi nàng dậy. Khi mở mắt, nàng phát hiện trong nhà đã không còn ai. Đêm qua, cả hai đã cùng nhau uống rượu mừng, dù còn chút dư âm của men say, nhưng nó không khó chịu như loại rượu mạnh tự pha trên hòn đảo trước đây. Đã đi đâu rồi, cũng không thèm để lại lời nhắn nữa. Đây dường như trở thành quy tắc ngầm giữa hai người, được đặt ra từ những ngày họ cùng nhau chạy trốn dưới sự truy đuổi của quân phản loạn. Nếu rời khỏi nhà, nhất định phải báo trước để đối phương yên tâm. Nhưng hôm nay, Catherine không hiểu vì sao Ueyo lại phá vỡ quy tắc này. Có lẽ nàng nên thử tìm kiếm xung quanh nhà, hoặc hỏi thăm những người xung quanh. Chị Blue ơi, các em đang làm gì thế? Đi, chị Blue, mình đi thôi. Catherine nhìn cha cha hào hứng chạy tới, kéo tay nàng cùng đi. Những đứa trẻ khác cũng nhanh chóng vây quanh nàng, không để nàng có cơ hội hỏi xem mình sẽ được dẫn đến đâu. Đã hơn một tuần kể từ khi nàng đến đây, và nàng đã thân thiết với lũ trẻ trong làng chẳng kém gì Ueyo. Những đứa trẻ thường xuyên mời nàng và Ueyo chơi cùng hoặc nhờ nàng dạy một số trò chơi trong lúc rảnh rỗi. Cha cha định đưa chị đi đâu vậy? Bí mật à? Những tiếng cười khúc khích vang lên đầy phấn khích. Sau đó, lũ trẻ dẫn nàng đến một khu vực nghỉ ngơi trên sườn đồi, bảo nàng đứng yên ở đó và nhắm mắt lại để đếm số. Catherine đồng ý, nhưng trong lúc đếm thầm trong lòng, nàng nghe thấy tiếng bước chân nhỏ bé của bọn trẻ rời đi. Dường như chạy xuống dưới chân đồi. Nàng không khỏi tự hỏi, mình bị lừa sao? Hay đây là một phần của trò chơi thú vị nào đó? Blue có thể mở mắt được rồi. Lom đang làm gì thế? Chẳng lẽ muốn cùng tụi nhỏ lên kế hoạch gì sao? Đúng vậy, là Lom nhờ bọn trẻ giúp đưa em đến đây. Ueyo mỉm cười, xuất hiện trước mặt Catherine, giải đáp những nghi ngờ của nàng. Cô tiết lộ rằng đây là một kế hoạch bất ngờ mà mình đã nghĩ ra vào đêm qua. Ngay sáng nay, cô đã tìm đến lũ trẻ nhờ sự giúp đỡ, và tất cả đều vui vẻ hỗ trợ cô hết lòng. Đừng làm như vậy nữa, lúc em tỉnh dậy không thấy Lom đã hoảng lắm đó. Xin lỗi, nhưng vì lúc nào Lom cũng ở bên cạnh em, nên không biết phải sắp xếp một bất ngờ như thế nào cả. Vậy nên sáng nay, Lom đã chuẩn bị mọi thứ từ rất sớm. Thực ra có thể nói là cả đêm qua, Ueyo đã không ngừng suy nghĩ và chuẩn bị cho việc này. Vì mối quan hệ giữa hai người đã có những thay đổi nhất định, dù rằng thực tế là họ luôn khát khao nhau ngay từ khi mọi thứ còn chưa rõ ràng. Mỗi ngày trôi qua, họ luôn ở bên nhau, chia sẻ từng khoảnh khắc, và tình yêu giữa họ ngày càng sâu đậm đến mức khó có thể tách rời. Ueyo muốn mọi thứ trở nên rõ ràng hơn nữa, muốn Catherine hiểu rằng tình yêu của cô dành cho nàng công chúa của mình kiên định đến nhường nào. Hơn bất cứ điều gì khác trên thế gian này. Là bất ngờ gì vậy? Một vòng hoa. Dù có thể không được đẹp như của Khôn Rose làm, nhưng Lom đã tự tay kết nó cho em bằng tất cả tấm chân tình của mình đó. Đẹp quá. Nhưng nó không thể đẹp bằng em. Để Lom giúp em đội lên nhé. Catherine khẽ gật đầu, để Ueyo cẩn thận đặt chiếc vòng hoa lên tóc mình. Nàng vô cùng yêu thích món quà này, đến mức muốn ghi lại khoảnh khắc ấy để giữ mãi tình cảm chân thành mà người yêu đã dành cho nàng. Nhưng, chưa dừng lại ở đây đâu. Còn điều gì bất ngờ nữa sao? Blue biết không, trong mắt Lom, em mãi mãi là công chúa. Và, cũng sẽ mãi mãi là công chúa của riêng Lom. Nhẫn cưới. Ueyo nhẹ nhàng đưa tay ra, để người con gái cô yêu thương nhất nhìn thấy món quà nhỏ bé mà cô đã chuẩn bị.
Đó là một cặp nhẫn bạc đơn giản mà cô tìm thấy tại khu chợ nhỏ trong làng, không lộng lẫy như nhẫn kim cương, cũng không cao quý như một vật xứng tầm với địa vị của Catherine. Nhưng nó chứa đựng toàn bộ tình yêu chân thành của cô dành cho nàng. Trong sự giản dị đó, tình yêu là điều duy nhất hiện hữu. Dù chúng ta chưa quen nhau quá lâu, nhưng cả hai đã cùng nhau trải qua biết bao nguy hiểm, cùng nhau đối mặt với sự sống và cái chết trong gang tấc. Chúng ta có rất nhiều câu chuyện để chứng minh cho tình yêu này. Lom không biết liệu thời gian có ảnh hưởng đến tình yêu hay không, nhưng với Lom, yêu em chưa bao giờ là một quyết định vội vàng. Bởi vì Lom luôn tin tưởng vào tình yêu của chúng ta, ngay bây giờ và mãi mãi về sau. Nếu em cũng có cùng suy nghĩ với Lom, thì lúc này, Lom chỉ muốn nói một điều rằng. Catherine nhìn Uayo, im lặng lắng nghe. Blue kết hôn với Lom nhé.